Tất cả đã sẵn sàng. Đây là điện đàm để mình đánh điện tín, mình gọi quân cứu hộ. Alo, cho 2 ly trà nha. Cái máy bờm đó là 200 kg. Đây là kho tiền. Đây là chai bia xưa. Bia là bây giờ chúng ta sau khi đi vòng thành phố Cần Thơ thì ra ngoại ô Cần Thơ chút xíu, chúng ta tới Bảo tàng Cầm Thi, là nơi đây những món đồ cổ rất là xưa, và chúng ta cùng nhau tham quan Bảo tàng Cầm Thi để các bạn trẻ khi đến với Cần Thơ để biết một địa điểm trekking. Bây giờ mời mọi người vào đây xem thử như thế nào nhé. Khi tới đây một sự bất ngờ là tất cả những cái lô cốt về xe quân sự đây, đó chính là thiết kế những khách sạn, những cái phòng ngủ trong đây cho khách khi tới đây, một trải nghiệm khá thú vị. Tất cả đã sẵn sàng. Đây da. Ây da, đây là giường ngủ. Mình gọi điện thoại về căn cứ. Alo, cho 2 ly trà nha. Đây chính là bộ nội vụ sắp xếp trong phòng ngủ. Phòng ngủ rất là đặc biệt, để cho các bạn nhìn thấy không, giống như thời chiến vậy đó. Súng tiểu liên thì đặt trong đây nha. Đây là điện đàm để mình đánh điện tín, mình gọi quân cứu hộ. Có nghĩa là ở đây chúng ta trải nghiệm tác phong quân đội, nó khá đặc biệt. Trong đây cũng có máy lạnh, có rất là nhiều cái tiện nghi. Chúng ta thấy hơi lạ lạ. Ngồi ở đây, ngồi ở đây cũng như là tôi ngồi ở đây để quan sát. Ôi da, tôi quan sát, ôi da, wow, đây tôi quan sát. Tôi thấy đây chính là một cái phòng ngủ. Chúng ta thấy một xe quân đội nhưng bên trong này là cái phòng ngủ, có đầy đủ, có ghế. Chúng ta cảm thấy là giống như thời xưa chúng ta quay về thời chiến tranh, để cho những trải nghiệm thú vị khi các bạn tới nơi này. Chào mọi người, đây là anh Hà, chủ cái Cầm Thi Museum này. Ảnh là người tạo ra và ý tưởng từ ảnh. Khi các bạn tới đây thì sẽ gặp một nhà sưu tầm khá nổi tiếng ở Cần Thơ. Chúng ta dẫn Kỳ đi tham quan cái nơi mà để những cái đồ gỗ. Đây chính là những cánh cổng từ thời Pháp, tán IV. Đây là hoàn toàn xưa. Cái cửa này là cái gì ngày xưa anh? Đây là kho tiền. Đây là kho tiền. Đây chính là nhà của ông Cả Tố Thốt Đốt. Cái kho này là kho tiền.
Cái này cổng vào làng Vĩnh Phước à? Hồi xưa là cái Pháp nó thành lập nhiều cái hội đồng làng để quản lý cái địa phận của từng cái địa phận nhỏ. Nhưng mà cái Vĩnh Phước là nó có từ sớm, đình Vĩnh Phước là có 5 sắc phong của vua. Thành ra là cái làng Vĩnh Phước là nó sớm từ thời Gia Long rồi, từ lâu rồi. Còn đây là cái cánh cổng của dân đầu tư, là ông toàn quyền cuối cùng của cái emblem đó. Cái này lấy từ Đà Lạt á, Dinh 2 Đà Lạt. Cái emblem biểu tượng của gia tộc dân đầu tư. Mỗi một cái gia tộc nó có cánh tay quyền lực của nó. Quá đẹp. Đây là cái khuôn viên của nhà bác sĩ Lê Văn Thắng. Ông là nhà tình báo mà là sáng lập ra Viện Đại học Cần Thơ. Anh nhìn cái chỗ trụ đèn còn sót lại cuối cùng của Cần Thơ, ở phía ngoài nó có đóng dấu cái xưởng sản xuất với cái năm sản xuất. Còn này là cái chiếc Motolova, là chiếc Hồng Hà. Ngày xưa là cái phiên bản của Zin Ba Cầu, nhưng tại lắp ráp với Trung Quốc để vận chuyển cái đường Trường Sơn đi vào trong miền Nam. Đây chiếc RMC là chiếc xe truyền tin của quân đội Mỹ. Tất cả đều là xe ba cầu hết, nhưng mà này là máy xăng, này máy dầu. Ở đây nếu mà chạy kính ra là khoảng 500 m². Có nghĩa là tất cả các bản vẽ của nhà máy bia con cờ ở Đông Dương, Lào, Campuchia, Việt Nam, Hải Phòng, Sài Gòn, Hà Nội, Huế gì đó là đầy đủ hết. Ép không trong vòng 3-4 tháng, thuê một người ép nhựa mà truyền thống hồi xưa đó, ép bằng ủi. Vậy phải là khung để một cái nơi để ta nhìn lên, đóng khung lên, treo ở cái vách sân vận động nữa hết. Wow, thấy vậy chứ nhiều lắm mà tất cả các nhà máy bia luôn, tất cả nhà máy bia ở Đông Dương đều là thiết kế. Lào, Campuchia, Việt Nam, Hải Phòng, Hà Nội, và một cái nhà máy bia ở Cần Thơ đẹp lắm, ở ngay đường Nguyễn Trãi xưa. Nguyên dạng trên đó. Cái cơ bản là cái bộ này á, là hồi xưa năm 75 á, là sau khi mà giải phóng xong á, là tất cả cái gì liên quan tới tiếng Pháp là họ đem ra họ hủy hết, thì những cái nhà sưu tập họ mới vào họ mua. Họ sưu tầm xong họ giữ mấy chục năm tới mình. Đại khái cái câu chuyện nó là như vậy. Vậy là có nhân duyên anh nhiều cái câu chuyện mà nhiều khi anh không có suy nghĩ tới luôn á. Cái này là 250 tờ program, có nghĩa là tờ RAM của phim. Nhưng mà ở Cần Thơ nha. Hồi xưa năm 54 đến năm 75 là có 10 cái rạp chiếu phim ở Cần Thơ, mà 250 bộ phim nè. Nguyên hết trơn. Nếu mà nói ra chưa chắc ai mà hình dung ra ở Cần Thơ có bao nhiêu rạp, mà thời gian đó là bao nhiêu, nó có nhiều. Không ai tưởng tượng được. Con trong lửa đỏ. Hình như Cần Thơ có bao nhiêu cái rạp hát anh? Có một cái 10 rạp hát. Cái này á, là ngay cái lễ hội mà cái lễ hội bánh dân gian kỳ rồi đó, cái nhân vật này á, là cái nhân vật nổi tiếng nhất của đờn ca tài tử của Cần Thơ. Đó là ông soạn giả Điều Huyên, Tiếng Hò Sông Hậu, Hội Đồng Dư, rồi các cái vở từ năm 50 mấy cho tới bây giờ. Mà có một cái vụ kiện nổi tiếng là ông Điều Huyên ông kiện ông Út Trà Ôn là đạo tuồng á, có nghĩa làm cái tuồng mà Nguyễn Huệ, Bình Thăng Long là vở tuồng. Lúc đó mà thuê luật sư Pháp xử khoảng 200.000 đó. Thì cái này là ông này là đầy đủ lý lịch của ông hết, mà ông có cái hồ sơ mà ủy quyền thừa kế đất của ông Hội Đồng Dư á. Hội Đồng Dư là trong cái vở, mà ngoài là họ được Hội đồng Châu Bá Thọ. Đẹp ơi là đẹp. Cái câu chuyện này á, là ít ai biết được ở Cần Thơ xưa có bao nhiêu rạp phim. Gốc tích của những cái rạp phim đó là của ai, rồi sang nhượng cho ai, rồi hoạt động tới năm 75. Mỗi một cái rạp chiếu một cái dòng phim nhiều, nói chung là cái nội dung nó khá phong phú. Lấy một cái đống đó thôi, còn nhiều tàn kinh cát lắm. Nhất là cái đề tài về báo chí. Mình có những cái tờ báo mà nó hơi đặc sắc. Nước luôn nha, còn nước luôn. Này phải bia mà, nước chơi thôi. Đây là chai bia xưa, bia La Rue. Đây là cái bia xưa. Anh có bao nhiêu chai bia ở đây? Anh nhớ? Khoảng 3.000 chai, chưa đâu, cái bộ sưu tập nằm trong. Khoảng 3.000 chai. Mình mua về tới đâu là mình dựng tới đó, sao cũng đâu. Năm 1924 có nghĩa là ngót nghét 100 năm rồi đó. Chủ đèn từ năm 1924. Mà
anh biết là nếu như sau 100 năm mà cái nhà này mình lấy được cái trụ đèn này, nó nằm 3 khúc mình nối lại, nhưng mà tại sao nó tồn tại tới 100 năm mà qua cái thời gian chiến tranh, có nghĩa là nguyên một cái bức tường dài 200 mét đó là khoảng 300-400 cái vết đạn nát cái bức tường. Sao người bắn không? Thì còn nguyên cái miếng này lấy từ cái mảnh vỡ ra, là anh lấy cưa máy anh cắt mà cháy lưỡi luôn. Có nghĩa là cũng không đơn giản. Cái này xi măng hay là bằng xi măng mà mát nó cao đến mức nó cứng hơn đá nữa. Wow. Ví dụ như cái bon ke này đi, cái ghế này là cái ghế của ông Cả Đài, là cái người mà giàu nhất cái phường Yên Cư, cái bờ hồ của trung tâm á, là cháu nội ông Tài, bộ này của bác sĩ Thức. Còn trên này cũng chưa giới thiệu đích của 8 trái bom làm thành cái ghế rồi nhiều những thứ. Anh thấy cục gạch nó còn thấy hình cái lá cờ đó. Có nghĩa là cục gạch này mát nó rất là cao, nó là cái căn cứ quân sự thật sự bên ngoài luôn. Khi mà gỡ trên cái máy quăng xuống đất trúng cục đá xanh bể mà cục gạch không bể, mát nó rất cao, giống tương tự cái này. Có nghĩa là những cục gạch này là những cục gạch xưa chứ không phải là anh tạo nên đồ mới. Anh xây lại. Nó còn in lá cờ chứ nó. Có nghĩa là toàn bộ cái vòm này á, mỗi một tấm nhỏ đó là 200 kg, xe có thể chạy qua được. Cái máy vòm đó là 200 kg. Một tấm nhỏ. 200 kg. Toàn bộ cái này nó giống như cái trận địa Mậu Thân năm 68 là khi mà ngã Thường Phi ra bơm nước nghĩ là y hệt vậy luôn. Có nghĩa là toàn bộ cái này là nó nguyên bản hết, chứ không có phải là đồ mới, mình toàn là nguyên bản hết. Bây giờ mới biết cái Cần Thơ, biết bao nhiêu người biết rằng Cần Thơ có 10 cái đập hát không? Chắc mình anh biết quá. Chỉ có những bây giờ hỏi đâu biết, bây giờ hỏi mấy đồng chí này là không biết đâu. Tại vì thực sự là chỉ có những cái người lớn tuổi, mà có những người ta không biết được là gì nè. Thí dụ như Rạp Quỳnh Lạc, thì Rạp Quỳnh Lạc thì người ta biết rồi, nhưng mà trước Rạp Quỳnh Lạc là của ai? Ví dụ của ông Trần Đắc Nghĩa. Ông Trần Đắc Nghĩa ông xây xong ông mới bán lại cho Quỳnh Lạc, ông lại thành lập cái rạp khác là rạp Tây Đô. Thì những cái câu chuyện đó thì thậm chí những cái người già lớn tuổi cũng không biết hết được cái gốc như vậy, nhưng mà anh có từ điển sống quá, có người còn sót lại người ta kể. Tượng này tượng mới làm sau này là tượng xưa luôn anh. Tượng này thì là cái tượng mà ngay cái mùa Covid này mình làm tại cái cổng này, đúng cái cổng 1917 của Cần Thơ được le luôn. Cái này cái cổng từ năm 1917. Xe này là xe nguyên bản luôn hay là sau này mình phục chế lại? Mình phục chế xe này. Xe này á, đầu tiên Pháp qua là cái xe kéo tay này, xong rồi mới cũng cái thùng này gắn cái xe đạp lên, xe lôi đạp. Xe đạp. Cái mua trước này, cái bu rùa cao lên nè. Sau đó tới cái GoBand rồi sát GoBand rồi Mobilet, cũng từ cái thùng này phát triển lên từ cho đến sau này là xe lôi thùng. Rồi sau này chở ít quá thì người ta mới làm cho nó phẳng lại, nó rộng ra. Giống như chiếc xe lam đó, anh thấy nó là đầu tiên á, qua Việt Nam á, có cái hình ảnh của cái này năm 63 luôn. Là chỉ qua cái loại này có một đèn thôi, cái dàn saxi nó ngắn để nó thăm dò thị trường. Sau năm 63 họ về họ mới làm tất cả các cải tiến lại hết, thì 2 đèn rồi gắn. Bây giờ anh thấy chở 2-3 tấn gạo á. Là chiếc này là phiên bản đầu tiên là lúc mà qua thăm dò thị trường. Anh thấy đi đây toàn là gạch xưa, gạch của những cái căn nhà mà mình mua được thì dở hơn nữa. Đây là toàn gạch xưa. Có trường Châu Văn Liêm rồi mấy cái nhà xưa. Cái vườn bonsai. Rồi, quá đẹp luôn.